Xin chào mọi người. Trong video clip ngày hôm nay, mình sẽ hướng dẫn các bạn cách tạo bản sao lưu, backup cũng như cách phục hồi, restore cho máy ảo và cho container ở trên Proxmox. Để tạo bản sao lưu thì chúng ta sẽ có hai cách. Một là thao tác thủ công và hai là thao tác tự động. Đầu tiên mình sẽ hướng dẫn các bạn cách tạo bản sao lưu thủ công. Cách này sẽ được dùng khi mà chúng ta cần tạo bản sao lưu ngay lập tức cho máy ảo hoặc cho container. Mình sẽ bấm chọn vào container hoặc máy ảo ở bên mục Resource Tree. Sau đó truy cập tiếp vào mục Backup. Phần Content Panel sẽ hiện ra danh sách các bản sao lưu hiện tại của container. Và do mình chưa có bất kỳ bản sao lưu nào nên danh sách hiện tại đang trống. Để tạo bản sao lưu mới, mình sẽ nhấn vào nút Backup. Tiếp theo, cấu hình thông số cho bản sao lưu, chẳng hạn như là chọn nơi lưu trữ Storage, chọn chế độ lưu trữ hoặc chọn chế độ nén. Ở đây mình giữ nguyên tất cả thông số mặc định và bấm nút Backup để bắt đầu sao lưu. Sau khi hoàn thành thì trong danh sách bây giờ nó đã hiện ra cái bản sao lưu mà mình vừa mới tạo. Kích thước của bản sao lưu này đang là 461 MB. Tiếp theo mình sẽ hướng dẫn cách tạo bản sao lưu tự động cho máy ảo và cho container. Chúng ta sẽ bấm vào mục Data Center bên Resource Tree. Sau đó bấm chọn tiếp vào mục Backup. Hiện tại thì mình đang có sẵn 3 lịch sao lưu cho các máy ảo và cho các container đang chạy trên hệ thống. Để tạo lịch sao lưu mới, mình sẽ bấm chuột vào nút Add. Ở phần cấu hình, chúng ta sẽ thiết lập thông số tùy theo nhu cầu sử dụng. Ở phần Storage, mình sẽ chọn nơi lưu trữ cho các bản backup. Ở đây mình sẽ chọn Local, nghĩa là lưu trữ trực tiếp trên Proxmox. Ở phần Schedule, chúng ta sẽ chọn lịch sao lưu, chẳng hạn theo ngày, theo giờ hoặc theo tuần. Mình sẽ chọn lịch sao lưu theo ngày, mỗi ngày vào lúc 9 giờ tối. Tiếp theo, chúng ta sẽ chọn các máy ảo hoặc các container cần backup. Chẳng hạn ở đây mình sẽ tạo backup cho container ID 108 Cathy Wildgore. Các phần còn lại chúng ta có thể để nguyên thông số mặc định. Tiếp theo, bấm vào phần Retention. Ở đây, chúng ta sẽ cấu hình số lượng lượt sao lưu cần lưu trữ theo thời gian. Chẳng hạn mình sẽ chọn 10 ở mục Keep Last, có nghĩa là mình chỉ giữ 10 bản sao lưu gần nhất cho cái container này. Sau đó bấm Create để hoàn thành. Trong danh sách bây giờ đã hiện ra lịch sao lưu mà mình vừa mới tạo. Thay vì đợi đến 9 giờ tối thì mình có thể cho nó thực thi ngay lập tức bằng cách bấm một nút Run Now, sau đó chọn Yes. Quá trình tạo bản sao lưu nó sẽ hiển thị ở phần Log Panel ở bên dưới màn hình. Mình có thể double click vào mục này để xem thông tin chi tiết. Tiếp theo mình sẽ hướng dẫn cách phục hồi cho máy ảo và cho container ở trên Proxmox. Mình sẽ chọn vào cái container mà mình muốn phục hồi. Chẳng hạn như ở đây mình sẽ chọn vào container 112. Mình chọn 118. Thì trước khi phục hồi cho container hoặc cho máy ảo thì chúng ta cần phải bảo đảm rằng container và máy ảo đang ở tình trạng tắt. Chúng ta sẽ không thể phục hồi được khi mà máy ảo hoặc container đang hoạt động. Ở đây thì cái container 118 của mình hiện tại đã tắt. Sau đó bấm tiếp vào một backup ở đây. Trong danh sách thì các bạn đã thấy là hiện tại mình đang có một bản backup. Mình sẽ bấm chọn vào bản backup này. Sau đó bấm vào nút Restore để tiến hành phục hồi. Mình sẽ giữ nguyên các thông số mặc định. Và sau đó bấm nút Restore. Chọn Yes. Đợi vài phút để hệ thống xử lý, container sẽ được phục hồi về đúng nguyên trạng của bản backup. Trong trường hợp máy ảo hoặc container không có sẵn trên hệ thống, ví dụ như khi chúng ta đã lỡ tay xóa, hoặc là khi chúng ta cần chuyển máy ảo hoặc container từ một hệ thống khác, thì cái phương thức phục hồi nó sẽ hơi khác tí xíu. Thì đầu tiên, mình sẽ truy cập vào cái phần Storage đang chứa bản sao lưu mà mình muốn phục hồi. Mình sẽ chọn vào phần Local, ví dụ ở đây, chọn vào Backup. Trong danh sách ở đây, nó sẽ hiển thị tất cả các bản backup đang được lưu trong cái thư mục Local này. Thì để phục hồi, mình sẽ chọn cái bản sao lưu mà mình muốn. Chẳng hạn như mình chọn cái bản sao lưu của Widespread ở đây. Và sau đó nhấn nút Restore. Các thông số mặc định ở đây mình sẽ giữ nguyên, không thay đổi gì cả. Các bạn có thể thay đổi tùy theo nhu cầu sử dụng. Bấm nút Restore để tiến hành phục hồi.
Thời gian phục hồi sẽ kéo dài vài phút, tùy thuộc vào cái kích thước của cái bản backup này. Rồi, xong rồi. Các bạn đã thấy là sau khi phục hồi xong, bên một resource tree của mình đã xuất hiện thêm một cái container mới với tên gọi là Whitespace. Mặc định sau khi phục hồi xong thì container sẽ không có tự động chạy. Để kích hoạt nó thì mình sẽ bấm vào nút Start để khởi động container. Vậy là xong. Mình vừa mới hướng dẫn các bạn cách tạo bản sao lưu lẫn cách phục hồi cho máy ảo và container trong Proxmox. Hẹn gặp lại các bạn trong các video clip tiếp theo. Xin chào. Bye bye.